lòng trẻ thiết tha, ăn năn sám hối tại gia tu trì. Con dành ngủ với tam quy, đạo tâm con nguyện hôm nay cao dồi. Đạo nhân con nguyện đắp bồi tu bòn phước đức trả rồi nghiệp xưa. Con nguyện cũng niệm sớm mây trưa, ăn năn đi sám hối tội xưa tiêu lần. Cầu xin các đấng hoàng ân, vua cha mẫu mẹ thâm thần chứng tri. Cầu xin mẹ phụ quyền di, lòng thành con trẻ hôm nay nguyện cầu. Cầu xin mẹ rưới phước màu, truyền cho ba tánh đạo sâu tu hành. Ngày nay với tấm lòng thành, cầu người cường bảo lòng lành sửa tu. Trần miền như tế trăng y lô, cầu cho ba tâm rừng nhu tu hiền. Mọi người gặp được thiện duyên, cái tà quy chân cõi thiên được về. Lời Phật rõ ràng, thành thì tâm y sáng ma hôi tỏa vàng nước lên. Nhưng người trần hạ lại quên, mãi đua tài trí bọn chen tước quyền. Càng tối đạo biên làm nhiều
Nam mô vô thượng hư không, diêu trì kim mẫu từ tôn, cảm ứng chứng minh A Di Đà Phật. Bằng lời khuyên bảo, ta giữ gìn cho rạng giống nồi, khuyên nhau đừng ở lôi thôi, cùng nhau hòa thuận người người ngợi khen.
tình chồng vợ cũng là nghĩa chồng. Khuyên cũng đừng yểm cụ kinh y tân, vợ chồng phải phân phân. Chồng khuyên vợ già mười phần yên vui, đừng nghĩ thế làm ra tiền bạc rồi mỗi người lẫn hiếp lẫn ngừa nhau. Nồng lên lớn tiếng mày tao, bên nội bên ngoài sợi đào bới lên. Người đời nhớ ông bà đâu bào, con cháu mình ăn ở như vậy. Bởi xưa nghiệp chưa dày đầy, không bòn phước đức chớ rài than gian. Bởi xưa lời Phật rõ ràng, tu thân sửa tâm thiên đàng được lớn. Cúi đầu cầu khẩn cha hiền, xin cha nương nhẹ cần miền chúng con. Từ lâu phúc đức không bỏ, lầm mê tài vật thường còn thật sai. Đề đầu dòng bãi kim giai, tình cha tấu mẹ hoa.
bằng. Thấy người bệnh tật khó khăn, ra tay bổ hoa thi phước tăng hòa lùi. Giúp người bớt khổ mình vui, phương tiện bố thí tội lui thức thầy. Cầu xin chư Phật tự
còn say đắm đam mê vật chất, càng lúc sau khó vật chân ra chơi với trong bể ấy, hà tử xanh xanh y tử thật là
gìn tâm môn. Đó là đạo đức trường tồn cầu cho cô bác đi đạo chân tu hiền. Ngày ngày cầu nguyện chư thiên độ cho ba tâm cần miền sáng tu. Tu sao bỏ quán quên thù, từ bi hỷ xả thầm thâm pháp lành. Tu sao sắm ni tạc thờ, bỏ lòng quán trả thù dơ, tương thân tương ái giờ giờ chớ quên. Cầu xin ni tam bảo ơn trên độ con trí tuệ lập nên đạo màu, độ người khắp cả năm châu, chán chê vật chất trồng cầu nghĩa nhân. Người người một giả tương thân, kẻ giàu lần sửa tu. Tu là bỏ lòng bỏ dù xê sáng cho lắm không bằng nam mô. Ráng tu khỏi đỏ tam đồ, tâm làm vô thí lần vô cửa thiền, để rồi sớm tối cần hiểu thông kinh ni kệ kết duyên Phật Đà. Cầu xin từ phụ Thích Ca độ người sám hối bước qua giác ngàn. Cầu xin ni Phật tổ Tây soi chuyển đạo pháp độ an thế trần. Xưa kia hung dữ bội phần, hôm nay sửa tâm gieo nhân hòa lành. Cũng có
sám hối phước sanh hòa lùi. Đã tu khuyên chớ dễ vui, gắn công rèn tâm lao chùi thân tâm. Bỏ đi những sự thân tâm đi khẩu ý
Phật thượng trụ tam bảo.